tôi chưa đủ kiến thức để làm tốt được cái công việc của mình, cho nên tôi muốn nâng cao kiến thức của mình về lĩnh vực nghiên cứu và mảng về giáo dục là mảng mà tôi yêu thích, cho nên là tôi hy vọng khóa đào tạo này sẽ giúp cho tôi được nâng cao được kiến thức của mình. The reason I'm here because I'm interested in education and research, and I want to improve my skills into research. Okay. And by the way, Mr. Minh said that he wanted to see how it looked like on the webcam today. Okay. Okay. Let's begin. Nào, chúng ta hãy bắt đầu. Bạn trong cái buổi hội thảo hôm nay. For example, Ví dụ, someone wants to learn how to read the article. ví dụ một số bạn muốn biết là làm thế nào để đọc bài viết. Good. But more more depth, more detail than I can give you today. Nhưng mà thực sự như thế thì rất nhiều chi tiết mà tôi không thể đưa ra cho các bạn trong buổi ngày hôm nay. But I have included more content in the slides than I will talk about today. Và như vậy, như các bạn thấy ở trong cái phần chuẩn bị cho các bạn là có rất nhiều những slide mà tôi có thể không nói hết trong buổi ngày hôm nay, nhưng có chứa những thông tin mà các bạn có thể tham khảo. But I give you an example. Ví dụ, If you want to read a research article, nếu bạn muốn đọc một bài nghiên cứu, one of the things you need to be able to understand if it's a quantitative article, và một điều là các bạn có thể là tìm hiểu được là đó là một article dạng định lượng. are the statistics. Quantitative, you say Quantitative. Quantitative, định lượng hay là thống kê. So I can't teach you statistics today. Tôi không thể dạy cho các bạn về thống kê này. Also, when you read an article, you need to understand something about research design. Đôi khi và một điều quan trọng nữa, khi bạn đọc một bài nghiên cứu thì bạn phải hiểu về cái thiết kế của nghiên cứu đấy. Can the researcher draw this conclusion from this research design? Người nghiên cứu có thể rút ra được cái kết luận này từ cái thiết kế đấy hay không? But I cannot teach you research design today. Nhưng tôi không thể dạy các bạn về thiết kế nghiên cứu. So in that sense, Vậy là trong lĩnh vực này, I can't teach you today how to read an article. vậy là tôi có thể nói là trong cái buổi ngày hôm nay tôi không thể mà dạy cho các bạn cách đọc một bài nghiên cứu And know if it's good or bad. và biết là nó có đáng để đọc hay không, tốt hay không. The most I can do today is tell you what to look for in the article. Cái điều mà tôi có thể chia sẻ với các bạn ngày hôm nay là những điều mà các bạn có thể học được, rút ra được và có thể tìm kiếm được từ And the research template that I showed you before can be a useful guide for you when you read. Và trong cái mẫu nghiên cứu này thì các bạn sẽ nhìn thấy những cái hướng dẫn, những cái đồng mục tiêu mà các bạn tìm kiếm khi mà các bạn đọc. So I will come back to this later. Tôi sẽ nói rõ hơn vấn đề này sau. But when you read the article, if you have this with you, at least it points you what to look for. Và khi bạn đọc thì bạn sẽ thấy những cái hướng dẫn này chỉ ra cho bạn xem là bài báo cáo này có những thông tin mà bạn cần hay không. But it can't tell you if the researcher used the right statistic or not. Điều đấy không có nghĩa là bạn có thể là không biết được rằng cái người nghiên cứu này, cái nhà nghiên cứu này có dùng đúng cái thống kê, cái dữ liệu đấy để nêu ra những cái điều đấy hay không. Now I begin with slide number 6. Bây giờ tôi bắt đầu với lại slide số 6. All over the world today, in organizations, whether companies or public sector, people want to make decisions based on evidence. Như các bạn đã biết thì tất cả mọi người đều muốn tìm ra những cái nghiên cứu với những chứng cứ trong thực tế. Tất cả mọi người đều muốn ra quyết định dựa trên những cái chứng cứ đó. Vâng, những cái quyết định của mọi người phải dựa trên chứng cứ. เข้าใจกัน ขอบคุณครับ So one way that we get evidence is from research. Một trong những điều mà chúng ta có thể tìm được chứng cứ đó là từ nghiên cứu. But if 20 people do studies about the effectiveness of a particular teaching method, nếu như có 24 người cùng làm nghiên cứu về một cái vấn đề này là hiệu quả của việc giảng dạy,
or 20 people do research about the effectiveness of a particular crop, agricultural technique. Hoặc là làm một cái nghiên cứu về vấn đề là một cái kỹ thuật nông nghiệp nào đó. Or 20 people do research about a particular engineering process. Hoặc là về một cái những cái hoạt động dây chuyền sản xuất. Or 20 people do research about a particular medicine. Hoặc 20 người đấy cùng làm nghiên cứu về một cái chủ đề nào đó liên quan đến dược phẩm. I can guarantee you that 20 people will come up with some different results. Tôi có thể đảm bảo các bạn rằng 20 người đấy sẽ có những cái kết luận nghiên cứu khác nhau. So when we want to use research knowledge for making decisions, Vậy khi mà chúng ta muốn sử dụng những cái dữ liệu nhìn ra từ nghiên cứu để ra những quyết định, we never want to rely on a single study. Chúng ta sẽ không bao giờ muốn dựa chỉ trên một nghiên cứu. So recently, research reviews have become very popular because they look across a whole set of studies and then try to understand what we have learned. Vậy là chính vì thế nó trở thành một cái xu hướng chung rất là mạnh mẽ gần đây là mọi người đều phải nghiên cứu tất cả những cái. He did a great study, but his study was in Ho Chi Minh City. Anh ấy làm một cái nghiên cứu rất là tốt nhưng mà nghiên cứu này chỉ tập trung ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh thôi. We don't know if we get the same results in the rural area. Chúng ta không biết là chúng ta có một kết quả như thế không, tương tự như thế không ở khu vực nông thôn. But these three researchers did studies in the rural area. Nhưng ba người này có thể là làm một nghiên cứu đó ở khu vực nông thôn. So research reviews help us in looking across a set of studies to try to identify what has been learned and what we can do from how we can apply that knowledge. Và như vậy là nghiên cứu tổng quan về lý thuyết đã giúp chúng ta sẽ nhận ra là điều gì đang được nghiên cứu và những cái dẫn chứng đấy thì giúp chúng ta nhận ra được những cái điểm. You see over here the phrase boundaries of knowledge. Như các bạn nhìn thấy ở đây là những cái giới hạn, những cái khoảng giới hạn về cái tri thức, những cái kinh nghiệm, những cái kiến thức mà chúng ta biết được trong một chuyên ngành nào đó. That means a research review will tell the reader what we know. Và như vậy nghiên cứu lý thuyết tổng quan nói cho người đọc biết là chúng ta biết điều gì. And what we don't know. Và điều gì chúng ta còn chưa biết. Maybe it tells us the medicine works for certain groups of people, but doesn't work. But we don't know if it works for these other people. Có lẽ nghiên cứu cho chúng ta thấy là cái loại thuốc này thì có hiệu nghiệm, có tác dụng với vùng nhưng chúng ta không rõ là nó có tác dụng với những cái nhóm người kia không. Can they put the Vietnamese up here? Các bạn có thể Hà Nội có thể đặt cái slide tiếng Việt lên đây được không ạ? Ông ấy đang đề nghị các bạn chiếu cái slide tiếng Việt ạ. Cảm ơn. So, here is what I hope the next slide. Đây là những điều mà tôi mong muốn trong cái tôi xin nói. So here is some of the objectives for the session today. Đây là những mục tiêu mà chúng ta có thể đạt được trong cái buổi hội thảo này. But as I said, I will not be able to cover everyone. Và như tôi đã chia sẻ là tôi có thể là sẽ không nói được hết tất cả. And in the depth that we might like. Một cách sâu sắc như mà chúng ta mong muốn. I will use some examples during the session. I will give some examples. Tôi sẽ đưa ra một số các ví dụ được sử dụng trong cái bài giảng này. From some research reviews that I've done myself. Trong một số những nghiên cứu lý thuyết tổng quan mà tôi đã thực hiện. Okay, next slide. Slide tiếp theo. Next slide. Okay. So, why conduct a literature review? Here are some of the purposes for conducting literature reviews. Đây là một vài lý do mà vì sao chúng ta phải thực hiện một vài tổng quan lý thuyết. I use the phrase map the knowledge terrain. Tôi dùng cái cụm từ là thiết lập một bản đồ tóm tắt những cái điều chúng ta đã biết.
So in English we use terrain to talk about the land. Trong tiếng Anh chúng ta dùng cái từ này để nói về các And mặt đất. so I just did a research review about research in education management. Tôi vừa mới thực hiện một lý thuyết tổng quan về những nghiên cứu trong lĩnh vực quản lý giáo dục. And I think the review looked at research from about 15 countries in East Asia. Và tôi thấy rằng là cái nghiên cứu lý thuyết tổng quan này của tôi được tìm hiểu xem những nghiên cứu trong cái lĩnh vực giáo dục của 50 nước. 15 nước ở Đông Nam. And I can make a map showing the peak, which country had the most research, which countries had the least. Và tôi có thể xây dựng những cái bản đồ, từ đó tôi có thể nhận biết được những cái nước nào mà có nhiều những cái nghiên cứu về lĩnh vực đó nhiều nhất, những nước nào có ít nhất. I can look at what topics, what issues we know a lot about, which topics we don't know much about at all. Và tôi có thể tìm hiểu được là những cái lĩnh vực nào, những chủ đề nào mà tôi biết rất nhiều và những cái chủ đề mà chúng ta còn chưa biết đến, ít được nghiên cứu. A moment ago, I talked about research reviews, doing research reviews in order to understand what we know for making decisions. Trước đây, một vài phút trước đây thì tôi chia sẻ các bạn là những cái nghiên cứu đó giúp chúng ta có những cái quyết định. But in fact, we use research reviews in every type of study that we do. Nhưng mà trong thực tế thì chúng ta có thể dùng cái nghiên cứu lý thuyết tổng quan để ta thực hiện rất nhiều mục tiêu khác nhau. So let me separate. Before, I talked about a research review that I might publish. Trước đó thì tôi đã nói về những cái nghiên cứu lý thuyết tổng quan mà tôi có thể đăng tải dưới dạng một cái bản nghiên cứu. So a research review that I did tried to understand the effects that the school principal's leadership has on student learning. Ví dụ như là tôi nghiên cứu về cái chủ đề là những cái ảnh hưởng hiệu quả của người quản lý giáo dục trên cái học tập, kết quả học tập học sinh. And I published that article. Và tôi đăng cái bài nghiên cứu tổng quan lý thuyết đó. But any piece of research that you do, you will begin with a literature review. Tuy nhiên đối với tất cả một bài nghiên cứu nào của các bạn thì đều bắt đầu với một bài tổng quan lý thuyết, với phần tổng quan lý thuyết. You may not try to publish that literature review as an article. It's just a part of your study. Trong trường hợp này thì nó chỉ là một phần trong cái nghiên cứu của bạn, chứ có thể là bạn cũng không đăng cái phần nghiên cứu tổng quan đó. But in the social sciences, almost any study that you do, nhưng mà trong khoa học xã hội thì hầu như là đối với tất cả những nghiên cứu nào của bạn, and any report that you write, những cái báo cáo nào của bạn, will have a literature review as part of the study. thì bạn luôn luôn có cái phần tổng quan lý thuyết đấy. So I want to kind of differentiate, distinguish between these two different types of reviews. Hai cái loại nghiên cứu tổng quan lý thuyết này đối với các bạn. When you do the literature review for your own study, khi bạn nghiên cứu tổng quan lý thuyết cho cái nghiên cứu của bạn, you will use it to justify your research question or your research topic. Bạn sẽ dùng những cái nghiên cứu tổng quan lý thuyết đấy để mà chứng minh cho câu hỏi nghiên cứu và cũng để giải thích cho cả những cái phương pháp nghiên cứu của bạn. So before I talked about the terrain, và trước khi tôi nói về những cái bản đồ tri thức mà tôi đã biết, when you do your literature review, you may identify there have been very few studies of this topic in this area, and some influential scholars think that this is important. Có thể trong quá trình mà làm nghiên cứu tổng quan lý thuyết thì bạn sẽ phát hiện ra có một số rất ít các vấn đề đang được nghiên cứu mà theo các nhà đầu ngành thì họ cho rằng là rất là quan trọng. So that will justify your research question. Và đó sẽ để chứng minh cho cái điều cần thiết cho cái chủ đề nghiên cứu của các bạn. The research review will also justify your methodology. Và cái phần nghiên cứu tổng quan lý thuyết này thì cũng để cho các bạn giải thích hay chứng minh cho cái điều cần thiết là bạn phải dùng đến phương pháp này. So for example, ví dụ như là in the research review that I
just mentioned before about principles and student achievement. Chẳng hạn như là cái nghiên cứu mà tôi vừa nói với các bạn về hiệu quả của người hiệu trưởng đến với lại thành tích học tập học sinh. When we published that review, one of our conclusions was that researchers should stop using one particular research design to study this topic. Và một trong những cái kết luận mà chúng tôi nêu ra từ cái nghiên cứu tổng quan lý thuyết của chúng tôi về cái chủ đề này là các nhà nghiên cứu hãy dừng cái việc chỉ sử dụng một phương pháp nghiên cứu trong cái chủ đề này. So after we published that, many students and other professors, when they did research in that area, they say, giáo sư Philip said stop. và từ đó trở đi thì những học viên khác, những nhà nghiên cứu khác và những người trong ngành thì họ đều nói rằng là chúng ta dừng cái việc mà chỉ sử dụng một phương pháp nghiên cứu trong cái chủ đề đấy, bởi vì họ nói rằng giáo sư Philip chỉ ra. Xin lỗi tôi cắt ngang là họ nói và có lẽ là đùa với giáo sư Philip, là sau khi nói xong thì các học giả đồng nghiệp với lại sinh viên mà nói rằng là giáo sư Philip đi stop cái chuyện đó đi, hai đừng có chỉ ra. He said that maybe you're joking, maybe explain to him in English what he But you said. say that your opponents and the students say just like talking with you that Professor Philip, please stop it. No. What it meant was, we wrote, stop using this research design. Điều mà họ muốn nói rằng ấy là chúng tôi nói rằng phải dừng cái việc dùng cái thiết kế loại thiết kế nghiên cứu này. So when he started to do his research and he did his literature review, Vậy là khi anh ấy ví dụ khi anh ấy nghiên cứu về cái chủ đề này và khi anh nghiên cứu về tổng quan lý thuyết, you read that I said stop, don't use this research design anymore. Và anh ấy đọc ra là tôi nói rằng là không nên dùng cái loại thiết kế này nữa. So when you write your research review and you select your methodology or your research question, you refer to my paper to justify your decision. Vậy là khi anh viết cái bài nghiên cứu của anh như đặt những câu hỏi hay là thiết kế về phương pháp thì anh nói rằng có một cái bài viết của giáo sư Philip nói vấn đề về design này không hợp nữa. When I was young, Khi tôi còn trẻ, not that young, not that young. I mean, when I was a young scholar. khi tôi là một người nghiên cứu trẻ, I read research reviews tôi đọc nghiên cứu tổng quan lý thuyết about leadership. về quản lý lãnh đạo và về lãnh đạo. And before that time, Trước cái thời kỳ đấy, it was very popular to do studies about the traits trước cái thời kỳ đấy thì có những cái nghiên cứu rất là phổ biến về những of leaders, the traits of leaders. của người lãnh đạo, những cái đặc điểm của người lãnh đạo. Are they energetic? Họ có đầy năng lượng không? Are they tall Họ có cao or short? hay thấp? Are they optimistic Họ lạc quan hay là or pessimistic? bi quan? Yeah. The traits of the leaders. Đặc điểm của những người lãnh đạo. But when I was a young scholar, Nhưng mà khi còn là một người nghiên cứu trẻ, someone did a literature review about traits and leadership. một ai đó đã nghiên cứu tổng quan lý thuyết về chủ đề lãnh đạo và đặc điểm cá nhân. He was American. Anh ấy là người Mỹ ạ. His name was Imegard. Tên là Emmet. Yeah. Anyway. So when I wrote my doctoral dissertation, Vậy là khi tôi viết cái bài luận và văn tiến sĩ của tôi tôi viết là Imegard said stop doing studies about traits of leaders. Emmet nói là hãy dừng cái việc nghiên cứu về đặc điểm cá nhân của người lãnh đạo. But that's partly why we do the literature review in every study. Đó là lý do mà chúng ta nên làm nghiên cứu tổng quan lý thuyết trong mỗi một nghiên cứu. To justify the importance of the topic or question that you're going to study. Để chúng ta chứng minh hay giải thích cái mục tiêu
tiêu, mục đích của câu hỏi nghiên cứu, của phương pháp nghiên cứu. And to justify the methodology. I give you another example. Một ví dụ khác nữa. In America, when we do studies today about leadership, Hiện nay thì ở Mỹ khi mà làm nghiên cứu về lãnh đạo, we have decades of studies of leadership already. chúng ta có hàng những thập kỷ thông tin về lãnh đạo. And most of the research we do today in America on leadership is quantitative. Và rất nhiều những nghiên cứu về lãnh đạo ở Mỹ ngày nay ấy, thì chủ yếu là dùng phương pháp định lượng. But we have a project here in Vietnam Nhưng chúng tôi có một dự án ở đây ở Việt Nam and in Southeast Asia, trong khu vực và trong cả khu vực Đông Nam Á nữa. where we are studying about the leadership of school principals. Và cái chủ đề nghiên cứu của chúng tôi là quản lý giáo dục của các hiệu trưởng. There are no studies that we can find in Vietnam on this topic. Tôi không tìm được một nghiên cứu nào ở Việt Nam về chủ đề này. So we will not begin with quantitative research, we begin with qualitative research. Vậy là chúng tôi không bắt đầu bằng nghiên cứu định lượng mà chúng tôi bắt đầu bằng nghiên cứu định tính. But that decision, the choice of our methodology comes from our literature review. Lựa chọn về phương pháp đó của chúng tôi đã được rút ra từ những nghiên cứu tổng quan lý thuyết. But if I try to do that study that we are doing here in America, they say to me, why are you going to do that now in America? We already know that. Nhưng nếu mà tôi làm cái chủ đề đấy mà ở cái nội dung ở Mỹ thì họ sẽ hỏi tôi tại sao lại làm cái điều đó? Chúng tôi đã làm mãi rồi. But Vietnam we don't. Vâng, Việt Nam thì chưa có một nghiên cứu. Thailand we don't. Thái Lan cũng chưa có. Like that. So, your literature review sets up your study. Vậy là cái nghiên cứu tổng quan lý thuyết của các bạn đấy là nền tảng cho các bạn thực hiện nghiên cứu của mình. Some people think that the literature review just at the beginning of the study and then you forget about it. Một số người nghĩ rằng là cái nghiên cứu tổng quan lý thuyết chỉ là cái phần bắt đầu của nghiên cứu và có thể sau đó thì chúng ta có thể quên nó đi được. When we do master's thesis or doctoral dissertation, usually the literature review in the second chapter. Thường ấy khi làm những cái luận văn thạc sĩ hay là tiến sĩ thì những cái phần nghiên cứu tổng quan lý thuyết sẽ chiếm trong chương 2. And the students think when their advisor said, yes, your literature review done, they think, okay, forget about that. Và khi giáo sư của họ nói là vâng, phần nghiên cứu tổng quan lý thuyết của bạn đã xong rồi thì họ nghĩ là có thể quên được nó rồi. But in any study, when you finish, when you get the results in any study, when you get your results. Nhưng mà thực tế cho thấy rằng là khi bạn đã đi đến cái kết luận, rút ra đến kết luận về nghiên cứu của bạn, actually you will go back to the literature review to compare your results to what other people found. Và thực tế là bạn phải quay trở lại cái phần nghiên cứu tổng quan lý thuyết của bạn để so sánh cái điều bạn đã tìm ra với những điều bạn đã đạt được. So don't forget about your literature review. Quên về nghiên cứu tổng quan lý thuyết này các bạn. Okay, next slide. So when and where is a literature review needed? Khi nào và ở đâu thì chúng ta nên thực hiện phần nghiên cứu tổng quan lý thuyết? In any proposal for a new study. Trong mỗi một bản đề cương nghiên cứu bất kỳ. And many times when you are making a grant proposal to try and get funding for a project, you need to include some literature review. Và trong rất nhiều trường hợp thì khi bạn viết một cái đề cương dự thảo nghiên cứu để xin quỹ để làm nghiên cứu, các bạn cần phải có phần nghiên cứu tổng quan lý thuyết. In Hong Kong, Hong Kong. in Hong Kong. In Hong Kong. Hello. Hanoi, are you there? Are you follow? Yeah. Okay. In Hong Kong, every year we have research competition. Ở Hồng Kông mỗi một năm chúng tôi đều có những cuộc cạnh tranh về các đề cương nghiên cứu để xin quỹ. And the research proposal that you write is a maximum of 20 pages. Và những cái đề cương, những cái dự thảo nghiên cứu đấy thường là khoảng 20 trang. But this is proposal. Đấy là nhiều nhất ạ, và đấy là dự thảo ạ. But the biggest part of the proposal is your literature review. Cái phần lớn
nhất đó là tổng quan lý thuyết ạ, và nghiên cứu về tổng quan lý thuyết. Because their literature review will prove to the reviewer how well you know your area and whether you have justified your question and method. Bởi vì là cái nghiên cứu tổng quan lý thuyết của bạn sẽ chỉ ra được là bạn biết đến đâu về cái lĩnh vực mà bạn đang sẽ nghiên cứu, và đồng thời sẽ chỉ ra được những cái luận cứ thuyết phục của bạn về lý do mà bạn chọn cái chủ đề nghiên cứu này hay là phương pháp nghiên cứu của bạn. So again, I mentioned before, a literature review can be a short part of a research report, or it can be an article or a chapter by itself. Như tôi đã nói với bạn, phần nghiên cứu tổng quan lý thuyết có thể là một phần trong cái bài nghiên cứu của bạn, hoặc có thể một bài báo riêng biệt. And published reviews of research are often the most highly cited articles by other researchers. Và cái phần nghiên cứu tổng quan về lý thuyết này thường là những cái phần được trích dẫn lại nhiều nhất trong lĩnh vực nghiên cứu. Thuyê's advisor for her doctorate and I wrote a very famous literature review in education management. Và người hướng dẫn trong hội đồng của tôi là giáo sư Hack, một người hợp tác với giáo sư Philip đã viết một cái bài nghiên cứu tổng quan lý thuyết rất là nổi. Giáo sư Hack. Giáo sư Hack. And yeah, and it has been cited thousands of times. Và đã được trích dẫn 1.000 lần. 2 years ago, I went to a meeting in Kuala Lumpur in Malaysia. Cách đây 2 năm tôi đến một cái hội thảo ở Kuala Lumpur, Malaysia. And a man came up to me. Một người đàn ông đến gặp tôi. And he looked at và nhìn vào my name badge. Biển tên tôi. Philip Hallinger. Philip Hallinger. And he was Italian from Italy. Anh ta là người Ý. And he said, "Oh, you're Hallinger and Hack." Không biết là ông là Hallinger and Hack. Tên trích dẫn của hai tác giả Hallinger và ông Hack thường là người ta trích dẫn họ. And I said, "No, I'm only Hallinger." Tôi chỉ là Hallinger. But the point is that literature reviews are very, in almost every field of study, literature reviews are near the top of the most cited papers. Điểm nhấn mạnh của tôi là trong bất kỳ một cái nghiên cứu nào thì cái phần tổng quan lý thuyết luôn được trích dẫn nhiều nhất. Because each person who does a study has to cite the top literature reviews in their field to justify their methodology and their research. Bởi vì tất cả những người mà làm công tác nghiên cứu trong cái lĩnh vực của họ phải trích dẫn những cái nghiên cứu nổi bật nhất trong lĩnh vực chuyên ngành của họ. We got the wrong one. Yes, no, we're right. Oh yes, hello, Hà Nội có đấy không ạ? Hà Nội có nghe thấy không ạ? Alo, Hà Nội ạ? Okay. Somebody say something, Hà Nội? Yes, we are here. Okay, good. So just notify us if you are disconnected, No, okay? they can't notify us. Okay. They're disconnected. Okay. How can we keep that? Mặt giơ tay lên nữa rồi á. Rồi, không sao. Okay. So, Good, thank you. So, I have a piece of advice for you. Lời khuyên của tôi dành cho các bạn là Every one of you. tất cả chúng ta. Do you want to become famous? Bạn muốn trở nên nổi tiếng. If you want to become famous, write a very good literature review in your field from Vietnamese research and then write it in English. You will get it published quickly. Các bạn hãy viết một bài tổng quan lý thuyết research in Vietnam. Yes, in their own field in Vietnam. Về chuyên ngành của bạn ở Việt Nam và bạn chắc chắn sẽ được đăng. What a challenge, isn't it? Yeah. Well, up to you. Tôi nói là một thách thức và ông bảo vâng. No, I tell you this. Tôi
Tôi nói với các bạn điều này bởi vì because I am the editor of a journal. tôi là người tổng biên tập của một tạp chí. Several journal. No, editor of one journal. Một tạp chí. And in my field, Và trong if I can get a literature review from Vietnam, then I'd be very happy. tôi sẽ rất vui nếu như tôi nhận được một bài tổng quan lý thuyết của Or from Việt Thailand, Nam hoặc là Thái Lan or from Malaysia, hoặc Malaysia, based on the Vietnamese research, dựa trên những nghiên cứu của người Việt trong Việt Nam, based on the Thai research, dựa trên những nghiên cứu của người Thái, based on the Malaysian research. người Malaysia. Because right now, Bởi vì hiện nay people from outside of Vietnam, Malaysia, Thailand, những người ở ngoài Việt Nam, Malaysia và Thái Lan, we cannot see anything. We are blind. chúng tôi bị mờ mù, không nhìn thấy gì. Because so few studies Có rất ít những nghiên cứu, from these countries have been published in English. có rất ít những nghiên cứu từ những cái nước này được xuất bản bằng tiếng Anh. So, if you can look at the studies that have been published in Vietnamese and do a very good research review, publish it in Vietnamese and then publish it in English, Như vậy nếu như bạn có thể thực hiện được một vài nghiên cứu you tổng become quan về lý famous. thuyết bằng tiếng Việt, sau đó viết ra tiếng Anh thì bạn sẽ trở nên rất nổi tiếng. True. Sự thật là như vậy, đúng ạ? Yeah. Are we talking about science or we're talking about social science? Talking about social science. Nói về khoa học xã hội ạ? But it may for science. I don't know. Tôi không rõ lắm, But I would guess nhưng tôi that sẽ đoán in many parts of the sciences there have not been really good research reviews from the Vietnamese studies. tôi có thể đoán rằng kể cả trong lĩnh vực khoa học và tự nhiên, ngoài khoa học xã hội, Natural science has no boundaries. That's right. But even so, well, yes and no. có hoặc không, có và không. You're right, and that's why I said at the beginning, Anh nói đúng, cho nên là chính ngay từ đầu tôi đã nói rằng when I mentioned the paper by Hiền in 2010, khi tôi nói về cái bài báo của bạn Hiền, tác giả Hiền năm 2010, that study only looked at natural science. cái bài báo đấy chỉ viết về nghiên cứu khoa học tự nhiên, And it showed Vietnam way và nó vẫn chỉ ra rằng là những cái nghiên cứu của Việt Nam on ở research giới hạn rất output là thấp so với compared to some of the other East Asian nations. một số các nước châu Á khác. So in one sense, Như vậy, but the social sciences were much lower. nhưng mà cái khoa học xã hội thì còn thấp hơn nhiều nữa. Your point about natural sciences have no boundaries is correct. Cái quan điểm của bạn về vấn đề nghiên cứu khoa học tự nhiên là không có Mostly. biên giới là chính xác. But this seminar, Nhưng people from natural sciences are welcome. xin lỗi, cái workshop này thì dành cho tất cả các bạn. Tuy nhiên, But my comments are những more cái nhận xét của tôi thường là around the social phần lớn là sciences tập for trung về today. lĩnh vực khoa học xã hội. But if you were doing so that's all I want to say about that. Okay. Thank you. So here are criteria for a high quality literature review. Và đây là những cái tiêu chuẩn của bài tổng quan lý thuyết đạt chất lượng cao. Now I just wrote a paper Và tôi mới viết một bài báo in my field of education management. trong lĩnh vực quản lý giáo dục của tôi. I looked back to 1960 Tôi tham khảo những tài liệu nghiên cứu từ những năm 60 and tried to identify all of the published literature reviews in my field. và xem lại tất cả những cái bài báo đã được xuất bản từ những năm 60 trong cái lĩnh vực, Published in international journals. trong những cái tạp chí quốc tế về giáo dục, quản lý giáo dục. And there were 40. Và tổng số chỉ có 40 bài. And I analyzed the studies according to these criteria, Và tôi đánh giá những cái bài báo đấy dựa trên những cái tiêu chuẩn as well as a few more. và một số các tiêu chuẩn khác nữa. Of the 40 studies, Trong số 40 cái bài